Đừng hại tôi. Chu Tĩnh, Thiên Kim tập đoàn Chu thị. Cầu xin anh đừng hại tôi. Alo, sở cảnh sát phải không? Đúng vậy, tôi báo cảnh sát, vợ tôi quên sinh rồi. Mau đến cứu người, nhanh lên. Được, tôi đợi các anh. Được. Ngoan ngoãn chút đi. Nghe lời, uống thuốc đi. Tôi không phải là đồ điên. Tôi không phải. Buông tôi ra. Kiến An, cứu em. Một năm trước. Bây giờ là 1 năm trước. Sao có thể là 1 năm trước được? Chẳng phải mình đã rơi xuống vực rồi sao? Lẽ nào mình trọng sinh rồi? Vợ ơi, đến lúc uống thuốc rồi. Anh còn có việc. Em nghỉ ngơi cho tốt đi. Được. Tiêu Kiến An, tôi trở lại rồi. Kiến An, con cuối cùng cũng về rồi. Có chuyện gì thế này? Con xem, mẹ bị bỏng rồi. Con nói xem, con cưới phải cái thứ gì thế? Con không sao chứ? Không những không thể sinh con trai cho con cả ngày cứ như đồ thần kinh vậy. Tiểu Tĩnh, mẹ là trưởng bối, có gì không thể nói năng tử tế được sao? Mẹ, chuyện vừa rồi con xin lỗi. Tiểu Tĩnh đã xin lỗi rồi. Mẹ bớt giận đi được không? Tiểu Tĩnh, về phòng trước đi, để anh khuyên mẹ. Tiểu Ni, chúng ta về phòng trước nhé. Thôi được rồi, bớt nói lại đi. Kiến An, mẹ nghe nói cái đồ sao chổi Chu Tĩnh này coi như phế rồi. 1 năm trước. Bác sĩ, con dâu tôi bị cắt ống dẫn trứng. Có phải là không thể sinh con nữa không? Dì ơi, cứu người trước đi, mất máu nhiều sẽ mất mạng đấy. Ôi trời, cắt ống dẫn trứng, không sinh được con trai, nhà họ Tiêu chúng tôi sẽ tuyệt tự. Mẹ. Chu Tĩnh, mày nghe cho rõ đây. Dù thế nào cũng phải giữ ống dẫn trứng. Mày phải sinh cho nhà họ Tiêu một đứa con trai. Nếu không thì mày không cần phải sống nữa. Thôi được rồi, cố nhịn thêm chút nữa đi. Đợi con lấy được toàn bộ cổ phần của tập đoàn Chu thị. Tiêu Kiến An, hai mẹ con anh không coi tôi ra gì. Đời này tôi nhất định phải báo thù. Tiểu Văn, đừng khách sáo. Để hành lý ở đây trước đi. Vâng, cháu cảm ơn dì. Lục Giai Văn, người làm Tiêu gia. Mẹ, cô ấy sao lại đến đây? Đứa con gái bị bệnh đó của mày thường xuyên lên cơn. Tao không có cách nào trông nó được nữa rồi. Tiểu Ni bị tự kỷ, không phải bị điên. Mày làm gì mà quát tháo tao thế? Có giỏi thì mày sinh thêm một đứa con khỏe mạnh xem nào. Tao thấy Tiểu Ni bị điên chính là di truyền từ mày đấy. Loại phụ nữ như mày sinh ra 10 đứa hay 8 đứa cũng đều bị điên hết. Nhưng mà mày cũng không thể sinh được nữa rồi. Mày chính là đồ vô dụng. Là mẹ ép con sinh con trai, mang thai ngoài tử cung ngoài ý muốn, mới đành phải cắt ống dẫn trứng. Mày la hét cái gì? Đồ vô dụng này, muốn làm phản rồi hả? Ôi trời, sao, có đau không? Kiếp trước cũng từng gặp cô bảo mẫu này.
Lúc đó cô ta luôn chăm sóc Tiểu Ni. Đối với Tiểu Ni cũng coi như tận tâm tận lực. Sau này con gái luôn sợ cô ta. Khi muốn điều tra cô bảo mẫu này, còn bị Tiêu Kiến An ngăn cản. Alo, Tiểu San. Làm phiền cậu giúp mình điều tra một người. Tốt nhất là theo dõi cô ta. Được, cậu nói xem cô ta là ai. Là bảo mẫu nhà mình. Người phụ nữ này, Tiểu San, thám tử Tư, ngày nào cũng đến khu chung cư này, lại còn dẫn theo Tiểu Ni nữa. Cô ta là ai thế? Sao lại dẫn theo Tiểu Ni? Bảo mẫu nhà mình. Bảo mẫu sao? Có vấn đề gì hả? Cậu tự xem đi. Đây là mình lén tìm người, tiếp cận họ rồi chụp lại đấy. Thơm thật. Ngại rồi sao? Em yêu. Làm bảo mẫu ở nhà chúng ta, thiệt thòi cho em rồi. Nếu anh cũng thấy em chịu thiệt thòi, vậy thì ly hôn với cái đồ thần kinh đó, nhanh một chút đi. Yên tâm đi, cái đồ thần kinh đó sắp sửa trở thành đồ thần kinh thật sự rồi. Đợi anh lấy được cổ phần của tập đoàn Chu Thị. Vậy nếu một ngày nào đó cô ta và con gái cô ta ngủm trong biển lửa, anh có đau lòng không? Kiếp trước chị Tĩnh. Chị uống sữa rồi ngủ đi. Cảm ơn cô. Đúng rồi, dạo này nhà thơm quá. Cô có dùng hương liệu gì không? Nghe nói mùi hương này đặc biệt giúp ngủ ngon. Cô thật chu đáo. Hèn chi dạo này ít khi gặp ác mộng. Chị Tĩnh ngủ ngon nhé. Chị Tĩnh. Chị Chu Tĩnh. Chu Tĩnh ơi là Chu Tĩnh. Cô và con gái cô sẽ sớm được ngủ vĩnh viễn thôi. Muốn ngủ bao lâu thì ngủ bấy lâu. Lục Giai Văn, hóa ra là chuyện tốt mà cô làm. Cô vào nhà chúng tôi chính là muốn mưu hại tôi và Tiểu Ni. Cô đợi đấy cho tôi. Tôi sẽ khiến các người ngủm không toàn thây. Tiểu Ni, hai người đang làm gì vậy? Không có. Tiểu Ni trốn trong nhà vệ sinh, bị tôi phát hiện rồi. Nói vài câu với nó không phục, còn khóc nữa. Con bé Tiểu Ni này chỉ là hơi tự kỷ thôi. Chẳng bao lâu nữa cô sẽ quen thôi. Không sao, bệnh này của nó có lẽ tôi có thể chữa. Tiểu Ni, chúng ta đi. Đúng rồi, trong phòng tôi có một bộ lễ phục đặt may. Tôi không mặc vừa. Tôi thấy vóc dáng cô đẹp hơn tôi, nên tặng cho cô đấy. Thật sao chị Tĩnh? Chị Tĩnh, đẹp không? Đây là lễ phục sao? Đẹp lắm, tôi đi thay ngay đây.
Chị Tĩnh, tôi không với tới phía sau. Chị giúp tôi kéo khóa nhé. Được thôi. Kiến An, con xem đi. Con cưới phải thứ gì rồi? Đúng là một kẻ điên độc ác. Chủ Tĩnh, lại làm sao nữa vậy? Lần này lại vì chuyện gì đây? Chị Tĩnh, nếu chị không muốn tặng cho tôi nữa, chị cứ nói thẳng với tôi sẽ không lấy đâu. Vậy sao? Đồ của tôi, cô thật sự không muốn sao? Chuyện ngày hôm nay cũng là để nói cho cô một đạo lý. Có những bộ quần áo không hợp với cô, mặc vào sẽ khiến cô mình đầy thương tích, hiểu không? Chủ Tĩnh quá đáng rồi đấy. Chỉ là một bộ quần áo thôi mà, em có cần phải nói dai văn như vậy không? Sao? Xót hả? Nói gì vậy? Giai Văn làm việc ở nhà chúng ta, bị thương rồi, chúng ta cũng nên chịu trách nhiệm chứ. Chủ Tĩnh, mày muốn phát điên thì ra ngoài đi, đừng gây rắc rối cho nhà họ Tiêu. Đúng vậy, từng người trong nhà họ Tiêu các người đều là đại thiện nhân cả. Quan tâm hỏi han một người ngoài, chăm sóc đủ điều. Không biết các người còn chút nhân từ nào cho Tiểu Ni không? Tiểu Ni bị làm sao? Kiến An, con đừng nghe nó nói bậy. Tiểu Ni ở nhà vẫn tốt. Chủ Tĩnh, tao cảnh cáo mày, đừng giở trò gì với tao. Lần sau mày mà còn ức hiếp Tiểu Văn, tao sẽ cho mày biết tay. Nghe rõ chưa? Nếu dám giở trò ở cái nhà này, tôi cũng sẽ cho bà biết tay. Đợi sốt ruột lắm rồi phải không? Anh Kiến An, anh về rồi. Sao em lại mặc quần áo của Chu Tĩnh vậy? Vâng, không được sao? Được, em mặc gì cũng đẹp. Con vợ đó của anh ra tay thật độc ác, đau quá. Đánh đúng chỗ thật đấy. Con tiện nhân đó quá tàn nhẫn với em rồi. Em yên tâm, đợi anh lấy được cổ phần của tập đoàn Chu Thị, anh sẽ tống cổ con tiện nhân đó ra khỏi nhà. Chu Tĩnh, cô điên rồi. Hóa ra chồng tôi cũng ở trong phòng. Người bảo mẫu tốt của anh không chỉ lén trộm quần áo của tôi, mà còn trộm cả người nữa. Nói gì vậy? Tiểu Văn đang giúp anh sắp xếp quần áo, dọn dẹp phòng thôi. Tiêu Kiến An, trình độ nói dối của anh càng ngày càng tệ rồi. Chu Tĩnh, em phát điên cái gì vậy? Lẽ ra anh nên sớm đưa em đến bệnh viện tâm thần mới đúng. Kiếp trước tôi không phải người điên. Buông tôi ra. Kiến An, cứu em. Kiến An, có thể chữa khỏi không? Mau buông tôi ra. Cái này thì còn tùy vào tình hình. Vất vả cho viện trưởng rồi. Buông tôi ra. Em điên rồi. Tiêu Kiến An, anh vừa nói gì? Anh muốn đưa tôi vào bệnh viện tâm thần. Có phải anh đã lên kế hoạch từ trước rồi không? Đưa tôi vào bệnh viện tâm thần, rồi cùng với con giúp việc này sống những ngày tháng tốt đẹp. Vợ, em hiểu lầm rồi. Em nghe anh giải thích đã. Cô ấy đến giúp anh dọn dẹp phòng thôi. Em xem, cái này bừa bộn quá. Anh mà gian díu với con giúp việc này, nói ra tôi còn thấy ghê tởm. Tôi muốn ly hôn với anh. Vợ ơi, anh sai rồi. Em nghe anh giải thích đi. Anh với cô ta thật sự trong sạch. Hôm nay anh thấy cô ta đến lén mặc quần áo của em, nên anh mới qua mắng cô ta vài câu. Đồ trộm cắp tay chân không sạch sẽ. Tôi khinh. Nếu lúc này ly hôn, tên đàn ông thối này có thể sẽ chia mất một nửa tài sản của nhà họ Chu. Hơn nữa, anh ta còn có thể cố tình tranh giành quyền nuôi Tiểu Ni với mình. Không được.
Mình phải bình tĩnh. Anh thật sự đã dạy dỗ con bé giúp việc không nghe lời này sao? Chứ không phải là ở trong phòng tư thông với nhau đấy chứ. Đúng vậy. Em tin anh đi mà. Lục Giai Văn, còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau xin lỗi đi. Là tôi không đúng. Xin lỗi. Xin lỗi mà nói nhỏ thế. Không phục hả? Chị Tĩnh, tôi không nên trộm mặc quần áo của chị. Chị đại nhân đại lượng tha thứ cho tôi. Chị Tĩnh rộng lượng, tha thứ cho tôi. Thôi được rồi. Cũng xin lỗi rồi, người cũng đánh rồi. Vợ em thấy chuyện này. Thôi bỏ đi. Cái áo này em không cần nữa. Dính phải mùi hồ ly tinh. Mặc lên người em thấy ghê tởm. Chồng, lúc nãy anh hung dữ thật đấy. Em buồn lắm. Em quá để ý đến anh nên mới kích động như vậy. Lúc nãy anh hung dữ lắm hả? Xin lỗi vợ. Anh biết em để ý đến anh mà. Anh cũng để ý đến em. Anh mỗi ngày đi làm bận rộn như vậy, về nhà còn phải chăm sóc tinh thần của em nữa. Em cứ hay nghi thần nghi quỷ. Như vậy anh mệt mỏi lắm đó. Chồng, cho em xem mặt anh nào. Có cần em đi lấy đá trường cho anh không? Em nghỉ ngơi đi, đừng suy nghĩ lung tung là được. Chồng, thật sự vất vả cho anh rồi. Anh không vất vả. Thật sự vất vả cho anh. Tốn bao tâm tư cướp đi Chu thị của tôi. Lục Giai Văn đó là mẹ tìm từ quê lên đấy. Nghe nói là con gái của một người họ hàng xa. Cô ấy đã xin lỗi rồi. Sau này em đừng chấp nhặt với cô ấy nữa, được không? Em biết rồi. Sau này cãi nhau thì cứ cãi nhau, đừng nhắc đến chuyện ly hôn nữa. Tiểu Ni đã lớn thế này rồi. Hơn nữa, sao hai chúng ta có thể ly hôn chứ? Được. Vào thời điểm quan trọng này, sao có thể ly hôn được? Không lấy được tất cả cổ phần của Chu thị, cuộc hôn nhân này không thể kết thúc. Tiểu Ni, con phải nhanh chóng khỏe lại. Dù có chuyện gì xảy ra, mẹ sẽ luôn bảo vệ con biết không? Đi thôi. Cảm ơn bác sĩ Trần. Mẹ ơi, con không muốn về nhà. Tiểu Ni, đây là bệnh viện. Khám bệnh xong, chúng ta phải về nhà thôi. Thật ra không sao đâu, tôi cũng vừa lúc tan làm, tôi đưa hai người về. Bác sĩ Trần, ngại quá. Chu Tĩnh, Trần Hạnh, cậu thật sự không nhận ra tớ sao? Trần Hạnh, là cậu sao? Lâu quá không gặp. Phải đó, từ sau khi tốt nghiệp cũng đã 10 năm rồi. Thật sự rất lâu rồi. Thời học sinh. Tớ còn không biết cậu đã về nước. Tớ về được một thời gian rồi. Tớ nghe nói cậu kết hôn rồi, nên không dám làm phiền. Đều là bạn học cũ cả mà, có gì mà làm phiền hay không làm phiền chứ. Khách sáo quá. Tình trạng của Tiểu Ni không nghiêm trọng lắm, cậu cũng không cần quá lo lắng, sẽ khỏi thôi. Cảm ơn cậu trước nha. Tiểu Ni là con gái duy nhất của tớ. Con bé chính là mạng sống của tớ. Trần Hạnh, tớ muốn làm phiền cậu một chuyện nữa. Cậu nói đi. Nếu được, xin hãy giúp tớ giám định viên thuốc này rốt cuộc là để chữa bệnh gì. Được, tớ sẽ trả lời cho cậu sớm nhất có thể. Vợ ơi, anh về rồi. Anh với mấy ông lão cố chấp đó đều đã bàn bạc xong rồi. Thời gian này em cứ ở nhà dưỡng bệnh,
Không cần đến công ty nữa, cứ giao cho anh. Vậy anh muốn thế nào? Anh có một ý tưởng. Em ký hợp đồng này đi, hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Chuyển nhượng cổ phần? Đúng vậy, anh làm thế này đều là vì chúng ta, cũng là vì công ty chúng ta. Anh và em là vợ chồng, không phân biệt. Cổ phần ở trong tay ai cũng như nhau thôi. Kiếp trước tôi đã tự hại bản thân. Tất cả những gì cha mẹ để lại cho tôi đều bị anh cướp đi. Bây giờ tôi tuyệt đối sẽ không để anh đắc ý nữa. Không có vấn đề gì đâu. Em sao vậy? Tự nhiên đầu choáng quá. Em... Vợ ơi, em mau đi lấy thuốc cho em đi. Được. Uống thuốc sao? Uống đi, rồi sớm muộn gì cũng ra đi. Anh đi lấy thuốc. Alo, Trần Hạnh. Tiểu Tĩnh, viên thuốc cậu đưa, tớ đã kiểm tra rồi. Là thuốc cấm, không được uống. Loại thuốc này sẽ làm tổn thương dây thần kinh não của con người và gây ra di chứng rất nghiêm trọng, có thể dẫn đến bệnh lý. Uống lâu dài sẽ khiến người ta bị rối loạn thần kinh. Được rồi, tớ biết rồi. Cảm ơn cậu. Bữa khác mời cậu ăn cơm. Vợ cảm thấy thế nào rồi? Kiến An, sao vậy? Em cảm thấy gần đây tâm trạng của em luôn rất bất ổn. Anh sẽ không thật sự đưa em đến bệnh viện tâm thần chứ? Sao lại thế được? Em ngoan ngoãn nghe lời, uống thuốc đi. Bác sĩ nói thuốc này có thể chữa khỏi bệnh của em đấy. Được, em nghe lời. Hôm nay có phải em đã đưa Tiểu Nhi đi bệnh viện không? Tiểu Nhi đã đến tuổi, có thể đi mẫu giáo rồi. Nhưng mẫu giáo cần khám sức khỏe, nên hôm nay em đã đưa con bé đi khám. Sau này những chuyện như thế này giao cho bảo mẫu làm là được rồi. Em còn tưởng anh sót Lục Giai Văn bị thương, nên không nỡ để cô ta làm việc chứ. Em xem, lại thế rồi. Anh mời cô ta về đây chính là để hầu hạ em mà. Chồng ơi, em biết rồi. Em đùa anh thôi. Em biết anh thương em mà. Chúng ta mới là vợ chồng hợp pháp, là một cặp đôi thực sự. Không giống như một số người chỉ biết lén lút vụng trộm. Em yêu. Em yêu ơi, anh đến rồi đây. Đợi sốt ruột lắm rồi phải không? Anh Kiến An, em không muốn đợi nữa. Chỉ bằng dứt khoát làm một lần cho xong. Này, dục tốc bất đạt. Anh không chỉ muốn có được tập đoàn Chu Thị, mà còn muốn tất cả mọi người đều phải tâm phục khẩu phục anh. Đến lúc đó, chúng ta có thể kê cao gối mà ngủ yên rồi, phải không? Vậy cô ta đã ký chưa? Cô ta bây giờ hơi nghi ngờ anh rồi. Thôi đừng nói nữa. Vậy thì tăng liều thuốc lên đi. Cho cô ta uống ngủm luôn, đừng quên. Còn có một đứa nhỏ nữa. Chúng ta sẽ không để lại một ai. Được, lớn nhỏ gì cũng không để lại. Sau này em sinh cho anh. Sinh 10 đứa, 8 đứa có được không? Có những người đúng là đồ bỏ đi. Ngày nào cũng ngủ đến tận trưa, chẳng đóng góp gì cho cái nhà này cả. Thật không biết xấu hổ, không biết liêm sỉ. Nói cô đấy. Bữa sáng vẫn chưa làm xong. Lão Phật gia không vui rồi. Tôi bị thương rồi. Đâu phải chị không biết. Vậy bị thương nên không làm việc nữa sao? Ở nhà chúng tôi thì coi như ăn bám rồi. Thế này đi, cô dọn dẹp đồ đạc đi. Đi ngay hôm nay.
Đến lúc đó, tôi sẽ tìm người khác thay thế cô. Chị Tĩnh, dì xem chị ta kìa. Chị ta muốn đuổi con đi. Chu Tĩnh, mày có ý gì? Dựa vào đâu mà đuổi Tiểu Văn đi? Mẹ đừng quên cô ta chỉ là người giúp việc. Bị thương rồi thì làm được gì nữa? Đến bữa sáng cũng không làm nổi. Đúng là đồ bỏ đi. Còn giữ lại nhà chúng ta làm gì nữa? Chu Tĩnh, mày đúng là không biết xấu hổ. Đồ bỏ đi mà tao đang nói là mày đấy. Là cái loại không đẻ được con trai như mày đấy. Mẹ, đừng trách con không nhắc mẹ. Quyền sở hữu căn biệt thự này hiện vẫn còn đứng tên con. Từng người một các người sống trong nhà của con mà cũng dám nói con là đồ bỏ đi. Mày đúng là không biết xấu hổ. Nếu không có con trai tao chống lưng cho mày thì mày là cái thá gì chứ? Tao nói cho mày biết, chỉ cần một câu nói của tao thôi, Kiến An sẽ đuổi mày ra khỏi nhà. Đuổi con sao? Kiếp trước, mẹ uống nước đi. Đứa con trai duy nhất của tao sao có thể để loại đàn bà như mày chiếm đoạt chứ? Lấy mày về mà không đẻ được con trai, tao còn cần mày làm gì? Đồ sao chổi, đồ hại người. Tao đánh mày. Chu Tĩnh, dì Vương là mẹ chồng của chị. Chị đối xử với trưởng bối như vậy sao? Lục Giai Văn, cô có tư cách gì dạy đời tôi? Tôi nói cho cô biết, hôm nay tôi không vui thì cô cút ra khỏi đây cho tôi. Nếu hôm nay tôi vui, may ra còn có thể để cô ở lại ăn bám. Việc cô đi hay ở đều do tâm trạng của tôi quyết định. Ôi trời, tao thấy mày tạo phản rồi. Sao? Tao thấy mày không muốn sống nữa rồi. Sao? Lại muốn đuổi con đi hả? Để xem hôm nay ai đuổi ai. Tiểu Văn, đuổi con điên này ra ngoài. Tao thấy mày đúng là điên rồi. Tiểu Văn còn đứng ngây ra đó làm gì? Đuổi cô ta ra ngoài. Cút hết ra đi, cút hết khỏi nhà tôi. Đúng là đồ vô dụng. Chu Tĩnh, đồ điên kia. Mày đúng là đồ điên mà. Dì ơi, chúng ta phải làm sao đây? Con đúng là đồ vô dụng. Mau gọi điện cho Kiến An, bảo nó về xử lý đồ điên này đi. Tiêu Kiến An tên gian xảo này chắc chắn đã sớm nghe lén điện thoại của mình rồi. Hồ ly rốt cuộc cũng chỉ là súc sinh mà thôi. Làm sao có thể thắng được thợ săn chứ? Vợ ơi, đến giờ uống thuốc rồi. Hôm nay em đi ra ngoài phải không? Đúng vậy, em đi ăn cơm với Tiểu San. Cậu ấy hình như sắp ra nước ngoài tham gia cuộc thi thiết kế gì đó. Hôm nay em ra ngoài chỉ là để gặp bạn bè thôi sao? Đúng vậy. Em nhờ cậu ấy giúp em tìm một luật sư. Cậu ấy nói vài ngày nữa sẽ trả lời em. Luật sư? Sao lại phải tìm luật sư? Mình không đoán sai. Hắn ta đã nghe lén điện thoại cũ của mình.
Kiến An, thật ra em đã suy nghĩ rồi. Anh nói đúng. Bây giờ sức khỏe em không tốt, ở nhà chỉ có thể tịnh dưỡng. Nếu đợi khi sức khỏe em tốt hơn, em muốn yên tâm chăm sóc con gái, chăm sóc mẹ chồng. Cho nên anh thật sự sẽ rất vất vả. Công ty bố để lại cho chúng ta, không có anh thật sự không được. Vợ ơi, anh không vất vả. Đây đều là những gì anh nên làm. Còn nữa, sau này chỉ cần em không nghi ngờ tình cảm của anh dành cho em, anh đã mãn nguyện rồi. Mấy lão ngoan cố nhà họ Trương kia làm sao có thể dễ dàng tin tưởng em được. Nhưng nếu có công chứng của luật sư thì mọi chuyện sẽ khác. Vậy em tìm luật sư là để làm công chứng, nếu không thì còn làm gì? Vợ ơi, em tốt quá. Vẫn là em nghĩ chu đáo. Trên đời này làm sao có thể có người phụ nữ ngu ngốc đến thế. Đương nhiên mình cũng có sức hút, mới khiến cô ta mê mẩn quay cuồng như vậy. Bị lừa tiền rồi vẫn còn đếm tiền cho mình. Trên đời này làm sao có thể có gã đàn ông đê tiện giả tạo như vậy. Cô Chu, trước khi ly hôn, cô trước hết phải làm rõ Tiêu Kiến An rốt cuộc đã biển thủ bao nhiêu tài sản, sau đó lấy được bằng chứng hắn chuyển nhượng tài sản chung của vợ chồng. Tốt nhất là có thể lấy được bằng chứng anh ta ngoại tình. Cảm ơn luật sư Hạ. Ông Chu trước đây rất quan tâm đến tôi. Vì vậy, cô Chu, nếu có gì cần, cô cứ việc nói. Tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức. Luật sư Hạ, nếu như lúc đó vụ tai nạn xe hơi của bố mẹ tôi không phải là tai nạn, có thể lật lại vụ án không? Có phải có bằng chứng mới nào không? Nếu có được bằng chứng mới, chúng ta có thể kháng cáo để xét xử lại. Đúng rồi, cái này lần trước chính là cái đã nói lần trước. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Cái đồ không biết xấu hổ này lại lút với đàn ông bên ngoài. Đồ không biết xấu hổ lại lút ở đây, quan hệ bất chính sau lưng con trai tao. Mọi người mau đến đây xem đi nào. Con đàn bà này ở bên ngoài lén lút quan hệ bất chính. Con trai đáng thương của tôi ở công ty ngày nào cũng dậy sớm làm khuya, ở công ty kiếm tiền. Hôm nay tôi nhất định phải dạy cho nó một bài học mới được. Đồ đàn ông hoang này. Mẹ ơi, mẹ làm gì vậy? Mẹ, Chu Tĩnh, có chuyện gì vậy? Kiến An, con đàn bà không biết xấu hổ này, nó ở bên ngoài lén lút ngoại tình. Kiến An, đây là luật sư Hạ, là luật sư em mời đến để nói chuyện chuyển nhượng cổ phần. Vợ, em đã ký hợp đồng chuyển nhượng rồi. Tôi thấy hợp đồng bị hủy rồi, cần phải ký lại. Vậy bao lâu nữa mới ký lại được? Hợp đồng này không chỉ có chữ ký của cô Chu, mà còn có chữ ký của tất cả các cổ đông khác của Chu thị. Nếu muốn lấy lại được chữ ký của tất cả các cổ đông khác, e rằng còn cần rất nhiều ngày nữa. Kiến An, con có thấy Chu Tĩnh này hơi khác so với trước đây không? Hình như là có chút thay đổi. Nhưng bây giờ cô ta vẫn rất tin tưởng con. Nếu không, cô ta sẽ không chủ động tìm luật sư để làm công chứng. Đều tại con, cứ muốn bắt tại trận. Chu Tĩnh nói chuyện riêng với đàn ông. Lần này thì hay rồi, hợp đồng mất rồi, chúng ta còn phải đợi nữa. Con đâu muốn như vậy. Con cũng đâu có biết. Con còn tưởng là được rồi, mọi chuyện đã đến nước này, cũng không còn cách nào khác. Việc chúng ta cần làm bây giờ chính là kiên nhẫn chờ ký lại. Còn nữa, hai người khoảng thời gian này có thể yên tĩnh một chút, đừng đi chọc tức Chu Tĩnh nữa được không? Tránh để xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Vâng, em biết rồi anh Kiến An. Biết rồi, sao còn không mau đi nấu cơm, còn chờ gì nữa? Con đi ngay đây. Mụ già này cũng đáng ghét như nhau. Đợi tôi lấy được tiền, xem tôi xử lý bà thế nào.
Kiếp trước. Vợ, lại phát bệnh rồi. Em phải uống thuốc đi. Uống thuốc mới khỏi được. Uống thuốc, có uống không? Mẹ giữ chặt cô ta lại. Tôi không muốn. Ngoan nào. Ngoan ngoãn uống thuốc, nghe chưa? Tớ biết, cậu rất quan tâm đến Tiểu Ni. Cảm ơn cậu đã quan tâm đến con bé như vậy. Tớ tưởng rằng trên đời này chỉ có một mình tớ quan tâm đến con bé thôi. Tiểu Ni rất đáng yêu, cũng rất thông minh. Tớ tin rằng nhất định sẽ có nhiều người thích con bé hơn nữa. Bác sĩ Trần, tớ còn muốn nhờ cậu một việc nữa. Cậu nói đi, tớ nhất định sẽ giúp. Nhờ cậu giúp tớ chăm sóc Tiểu Ni và đưa con bé đến bệnh viện lớn hơn để kiểm tra toàn diện. Tại sao? Chỉ là tớ không biết phải giải thích với cậu thế nào. Tóm lại, tớ hy vọng có thể phát hiện sớm hơn vấn đề trên người Tiểu Ni, sau đó cho con bé được điều trị sớm nhất có thể. Trước đây, bệnh viện bọn tớ cũng đã kiểm tra toàn thân cho Tiểu Ni rồi, không có vấn đề gì cả. Cậu có phải hơi lo lắng quá rồi không? Không lâu sau đó, Tiểu Ni sẽ mắc bệnh bạch cầu cấp tính. Bệnh viện của cậu có kiểm tra ra được không? Cậu biết trước tương lai hả? Chuyện này cậu không cần bận tâm. Tóm lại, cậu đưa Tiểu Ni đến bệnh viện lớn hơn để kiểm tra chi tiết. Chuyện này phải tuyệt đối giữ bí mật, tuyệt đối không được để bất kỳ ai biết. Được, chuyện cậu dặn, tớ nhất định sẽ hoàn thành. Cảm ơn. Lục Giai Văn thật sự tốt với Tiểu Ni như vậy sao? Không đúng. Lục Giai Văn chắc chắn sẽ không trỗi dậy lương tâm mà tốt với Tiểu Ni như vậy. Tin tức từ Châu đưa tin, vợ chồng ông bà Lý đã chuyển vào một căn nhà mới sửa chữa do phóc môn trong căn nhà vượt quá tiêu chuẩn, dẫn đến con trai 2 tuổi của họ tử vong do mắc bệnh bạch cầu. Căn nhà mới sửa chữa, cây xanh, mùi, trẻ em. Thật đáng sợ. Người phụ nữ này thật đáng sợ.
Tiểu Tĩnh, cậu bình tĩnh lại đi. Rốt cuộc cậu đã nhìn thấy gì? Trong khoảng thời gian cậu theo dõi bảo mẫu nhà mình, có phải đều nhìn thấy cô ta dẫn Tiểu Ni đến đây không? Đúng vậy, đều là đến khu chung cư này. Tiêu Kiến An, Lục Dài Văn, hai con súc sinh này, tôi sẽ khiến các người phải vì hành động của mình mà trả giá. Tiểu Tĩnh, cậu thật sự không sao chứ? Mình không sao. Cậu mau về đi. Đoạn đường ngắn này mình có thể tự đi được. Vậy nếu cậu có chuyện gì nhất định phải gọi điện cho mình đấy, lúc nào cũng được. Được. Tạm biệt. Các người là ai? Các người muốn làm gì? Mau buông tôi ra. Cậu út, có phải là cậu không? Buông con ra. Thật ra con đã sớm biết rồi. Tiêu Kiến An mỗi tháng đều sẽ đưa cho cậu một khoản tiền sinh hoạt. Khoản tiền này anh ấy đưa cho mẹ chồng, rồi để mẹ chồng chuyển lại cho cậu. Nhưng mẹ chồng lại không đưa cho cậu. Bà ấy đã nuốt riêng số tiền này rồi. Con tận mắt nhìn thấy bà ấy đã đem số tiền này gửi vào tài khoản của mình. Mày nói gì? Tiêu Kiến An thật sự mỗi tháng đều chuẩn bị tiền sinh hoạt cho tao sao? Cậu, thật sự là cậu sao? Cởi miếng bịt mắt ra đi. Cậu, có lẽ cậu không biết, lần trước con đã đề nghị với mẹ, bảo bà ấy mua cho cậu một căn nhà. Nhưng bà ấy hình như có chút không muốn. Chị ta còn dám không muốn hả? Con nói những điều này với cậu, cậu nhất định đừng giận nhé. Con chỉ cảm thấy không đáng cho cậu thôi. Mày nói xem. Cậu xem Kiến An và mẹ sống trong biệt thự lớn, đông ấm hạ mát, mỗi ngày hưởng thụ cuộc sống. Còn cậu, ngay cả một căn nhà nhỏ tươm tất cũng không có, còn bị họ sai bảo, muốn đuổi là đuổi. Bây giờ, ngay cả tiền sinh hoạt, mẹ chồng cũng muốn nuốt riêng của cậu. Con thật sự không thể chịu đựng được nữa. Tao khinh. Tao dựa vào đâu mà phải tin lời mày? Chu Tĩnh, vì mày đã nhận ra là tao đã bắt cóc mày, theo lý thì tao không thể tha cho mày được. Cậu út, con biết đây không phải ý định thật sự của cậu, là mẹ chồng bảo cậu đến dạy dỗ con, đúng không? Mày còn biết cả điều này sao? Cậu cứ yên tâm, con trước giờ luôn phân rõ phải trái. Mẹ chồng bảo cậu đến dạy dỗ con cũng là vì gần đây trong nhà có chút chuyện, khiến bà ấy rất không vui. Hai người cãi nhau sao? Gần đây con không được khỏe lắm. Công ty đều giao cho Kiến An quản lý, tiền trong nhà cũng đều do Kiến An quản lý. Tiền sinh hoạt mỗi tháng Kiến An đều đưa cho mẹ chồng, cho nên con cũng giống như cậu. Trước mặt mẹ chồng đều là dám giận mà không dám nói. Rõ ràng có phần tiền của mình lại không lấy ra được. Vương Nhã Nga đáng ghét này, ngay cả tiền của tao chị ta cũng dám nuốt riêng. Cậu, nếu cậu tùy tiện đòi số tiền này từ mẹ chồng, bà ấy không những không thừa nhận, mà có khi hai người còn trở mặt. Sau này muốn lấy tiền từ bà ấy nữa sẽ càng khó hơn. Chị ta dám sao? Những chuyện tốt chị ta và Tiêu Kiến An đã làm tao đều biết hết. Cậu biết gì? Không có gì. Cậu, chi bằng chúng ta cứ tương kế tiệu kế. Cậu bảo người của cậu gọi điện cho Kiến An, lừa gạt anh ấy, bảo anh ấy đưa tiền ra. Như vậy ít nhất cậu có thể lấy được phần mà cậu đáng được nhận. Bây giờ tao không phải đã trói mày rồi sao? Con phối hợp với cậu không tính là bắt cóc. Cậu nghe theo sự sắp xếp của con, nhất định sẽ không sao đâu. Tao dựa vào đâu mà tin mày chứ? Cậu, con chỉ muốn biết Kiến An quan tâm con đến mức nào. Với lại, cậu cũng sẽ nhận được một khoản tiền lớn, vốn dĩ là họ nợ cậu. Cậu sợ gì chứ? Được, tao sẽ nghe theo sự sắp xếp của mày.
Này, chúng mày còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau cởi trói đi. Thần tài đến rồi. Dùng sức thêm chút nữa đi. Anh Kiến An, anh về rồi sao? Chu Tĩnh có ở nhà không? Vừa về đã hỏi Chu Tĩnh. Sao điện thoại của cô ta cứ gọi không được vậy? Đã gọi hơn 10 cuộc điện thoại mà không ai nghe máy. Alo. Tao đây. Ai vậy? Được. Con làm thế nào thì giống hơn nhỉ? Đừng động đậy. Được. Được chưa? Được rồi, cởi trói đi. Xong rồi. Tiểu Tĩnh, điện thoại cũng đã gọi rồi, ảnh cũng đã gửi đi rồi. Bước tiếp theo làm gì đây? Cậu không cần lo lắng, chỉ cần chờ nhận tiền là được rồi. Này, nếu họ báo cảnh sát thì sao? Cho nên, cậu chỉ cần làm theo sự sắp xếp của con. Cho dù báo cảnh sát, cậu cũng có thể thuận lợi nhận được tiền. Này, con giúp cậu như vậy, có phải là muốn nhận được lợi ích gì không? Ôi trời, cậu lo xa quá rồi. Con thật sự chỉ muốn thử lòng Kiến An thôi. Con sắp sửa chuyển toàn bộ cổ phần của công ty sang tên anh ấy. Vừa hay, có thể nhân cơ hội này để thử thách anh ấy. Cái gì? Tiêu Kiến An sắp sửa nhận được tập đoàn Chu Thị rồi sao? Đúng vậy, anh ấy sắp sửa trở thành cổ đông lớn rồi. Trò chơi chỉ mới bắt đầu thôi. Xem tôi làm sao chơi các người đây. Các người muốn gì? Không báo cảnh sát, nhưng tôi muốn nghe. Alo. Sao lại bị bắt cóc rồi? Chúng ta có nên báo cảnh sát không? Bọn bắt cóc nói sao? Đòi 1 triệu tiền chuộc. 1 triệu? Con tiện nhân đó cũng không đáng giá 1 triệu đâu. Chúng ta cứ mặc kệ cô ta đi, để bọn bắt cóc xử con tin cho xong chuyện. Đúng vậy, vừa hay có người giúp chúng ta giải quyết phiền phức. Giải quyết phiền phức? Giải quyết phiền phức gì? Cổ phần còn chưa lấy được. Nếu Chu Tĩnh xảy ra chuyện gì, người nhà họ Chu nhất định sẽ cùng nhau đối phó với anh. Đến lúc đó, anh phải làm sao? Anh vì 1 triệu mà bỏ mặc cô ta. Nếu họ biết được, thì anh ở trong Chu gia làm sao còn có chỗ đứng. Vậy bây giờ phải làm sao? Không vội, bọn bắt cóc chắc chắn sẽ còn gọi điện đến. Con không chỉ báo cảnh sát, mà sáng sớm mai con sẽ cho mọi người biết vợ mình đã bị bắt cóc. Còn người chồng là con, lòng như lửa đốt, trằn trọc suốt đêm không ngủ. Chỉ sau một đêm tóc bạc trắng. Tôi rất yêu vợ tôi. Hy vọng có người có thể cung cấp manh mối cho cảnh sát. Cũng hy vọng vợ tôi bình an trở về. Đúng là một diễn viên giỏi. Diễn càng sướt mướt càng thấy ghê tởm. Chị Tĩnh, chị chuẩn bị ngủ chưa? Có chuyện gì không? Tôi nghe nói uống sữa giúp ngủ ngon hơn, nên là đặc biệt mang đến cho chị. Trước giờ chị ngủ chưa? Chị Tĩnh, tôi biết tôi thường xuyên làm sai. Chị Tĩnh, chị dạy bảo đều là vì tốt cho tôi. Bây giờ có một số cô gái trẻ vì muốn đi đường tắt mà không từ thủ đoạn nào. Thật là không có chút liêm sỉ nào. Chị Tĩnh, sữa còn nóng chị uống đi. Nguội rồi không ngon đâu. Ôi trời, hôm nay tôi quên uống thuốc rồi. Mau đi lấy thuốc giúp tôi. Dạ được. Ngay trong ngăn kéo đầu tiên ở thư phòng ấy. Được.
Chị Tĩnh. Chu Tĩnh. Tôi khinh con tiện nhân này. Hôm nay tôi sẽ thiêu sống cô, để xem sau này cô còn dám chọc vào tôi không. Tôi đốt cô, xem cô còn bắt nạt tôi không. Cho cô kiêu ngạo này, đồ tiện nhân. Tiểu Tĩnh, cậu mau chạy đi. Cháy rồi, cậu sẽ bị thương đấy. Người giúp việc đã phóng hỏa, tôi sống lại một đời. Nhưng thủ đoạn của Lục Giai Văn vẫn y như cũ. Cậu yên tâm, video đã được gửi đến chỗ mình. Chỉ cần cậu nói một lời, Lục Giai Văn chắc chắn sẽ ngồi tù mọt gông. Cô ta bây giờ đang mang thai, khi thụ án chắc chắn sẽ được chiếu cố đặc biệt. Huống chi Tiêu Kiến An bây giờ vẫn còn khả năng thuê luật sư giúp cô ta thoát tội. Cho nên đoạn video phóng hỏa này tạm thời vẫn chưa thể giao cho cảnh sát. Vậy cậu định làm thế nào? Gậy ông đập lưng ông. Con cáo Lục đó đối xử với con gái tôi thế nào, tôi sẽ đối xử với con của cô ta như thế. Vợ ơi, vợ ơi, em ổn không? Không sao chứ? Bị thương ở tay rồi. Em nói xem, đang yên đang lành, sao lại cháy được chứ? Đúng vậy, người xui xẻo. Uống nước thôi cũng mắc vào kẽ răng. Vậy cái tay này của em? Hợp đồng. Vừa nãy luật sư Hạ gọi điện cho em rồi. Bây giờ tay phải của em bị thương rồi, ngay cả cầm bút cũng khó khăn, huống chi là ký tên. Vì vậy em rất xin lỗi anh. Chuyện hợp đồng chỉ có thể hoãn lại thôi. Này, vợ ơi, thật ra nếu em không muốn chuyển nhượng, em có thể nói thẳng, anh cũng sẽ không ép buộc em đâu. Em cứ dưỡng thương cho tốt đi. Anh không muốn vì chuyện nhỏ này làm tổn thương hòa khí của mọi người. Biệt thự là di sản mà mẹ đã để lại cho em, đối với em có ý nghĩa rất lớn. Anh nghĩ rằng em sẽ lấy một căn biệt thự để đùa giỡn với anh sao? Huống chi em đã bị bỏ thuốc ngủ. Em thật sự mới là nạn nhân. Em bị bỏ thuốc ngủ sao? Em đã uống sữa Lục Giai Văn đưa cho em, ngã xuống giường là ngủ thiếp đi. Khi tỉnh dậy đã là biển lửa ngút trời. Em vì muốn thoát thân đành phải dùng tay đẩy cửa ra, thế là tay phải mới bị thương. Thôi được rồi, không nói nữa. Bị thương rồi thì nghỉ ngơi cho tốt. Những chuyện còn lại để cảnh sát xử lý. Muốn tập đoàn Chu Thị của tôi sao? Kiếp sau đi. Tiểu Văn. Anh Kiến An, có phải lửa là do em phóng không? Người phụ nữ đó ngủm rồi sao? Em có bị làm sao không vậy? Nếu cô ta ngủm rồi, anh chỉ có thể nhận được một nửa tài sản. Người nắm quyền kiểm soát vẫn là đám lão già đó, em có hiểu không vậy? Em không quan tâm, dù sao thì em cũng phải dạy dỗ. Còn tiện nhân đó cho ra trò thiêu cô ta là tốt nhất. Nếu không ngủm thì cô ta cũng bị hủy dung, để cô ta cả đời không ngẩng đầu lên được. Cô ta không bị hủy dung cũng không ngủm, chỉ bị thương tay phải, ngay cả phóng hỏa cũng không biết phóng. Thế mà cô ta cũng không ngủm. Đúng là ông trời không có mắt. Anh cảnh cáo em, nếu anh không nhận được cổ phần của tập đoàn Chu Thị thì em cũng đừng hòng sống cuộc sống của phu nhân giàu có. Còn nữa, đầu óc của em có thể tỉnh táo một chút không? Anh là đàn ông của em. Khi con tiện nhân đó bắt nạt em, anh ngoài nói vài câu ra còn làm được gì nữa chứ? Em đã nói rồi, anh không ra tay thì em giúp anh ra tay. Người phụ nữ này em nhất định phải tự tay loại bỏ cô ta. Được, làm ơn lần sau trước khi ra tay thương lượng với anh một chút. Vợ ơi, em mua căn biệt thự này từ khi nào vậy? Sao anh lại không biết? Thật ra căn biệt thự này mới là của bố mẹ để lại cho em. Căn biệt thự này đúng là vừa nhỏ vừa cũ nát, thật là tồi tàn. Mẹ yên tâm, con sẽ để phòng lớn nhất để cho mẹ ở. Mẹ, có nhà để ở là tốt rồi. Đợi một thời gian nữa rồi tìm căn lớn hơn.
Tôi cũng đã chuẩn bị phòng cho cô rồi. Tôi. Cô là phụ nữ mang thai, bây giờ là đối tượng được bảo vệ trọng điểm. Đương nhiên, phải đối xử đặc biệt hơn rồi. Chị Tĩnh, căn phòng tốt như vậy là dành cho một mình tôi ở sao? Cô cũng có thể chọn không ở. Tại sao lại không ở? Một căn phòng tốt như vậy, tôi chắc chắn muốn ở. Chỉ sợ đến lúc đó chị Tĩnh sẽ hối hận. Tôi cho cô cơ hội lựa chọn. Dù cô chọn thế nào, tôi cũng sẽ không hối hận. Vậy thì tốt, căn phòng này tôi nhận. Chúc cô tận hưởng vui vẻ. Sau này không chỉ căn phòng này là của mình, mà cả căn biệt thự này cũng là của mình. Tiểu Văn, không hay rồi. Con xem cái này đi. Đây là cái gì? Đây là lúc gì đến nhà Vương Quý đó? Bị bọn họ chụp được rồi. Lẽ nào dì không phát hiện ra dì bị người ta theo dõi sao? Trong lúc hoảng loạn, dì làm sao biết được nhiều thế chứ? Lúc đi ra, dì đã nhìn trái nhìn phải rồi. Không có nhiều người như vậy mà. Lâu như vậy rồi, cảnh sát vẫn chưa tìm đến tận nhà. Điều đó chứng tỏ người này hoàn toàn không liên lạc với cảnh sát. Vậy chúng ta phải làm sao đây? Đừng vội. Người này chẳng qua chỉ là muốn tống tiền, kiếm một ít tiền thôi. Chỉ cần là chuyện mà tiền bạc có thể giải quyết được thì đều không thành vấn đề. Sao số gì lại khổ thế này chứ? Số tiền này đều là từ băng nhóm buôn lậu kia. Khó khăn lắm mới có được. Bị bọn họ lấy đi, dì không cam tâm. Dì, chúng ta trước hết phải tìm hiểu rõ lai lịch của đối phương. Chỉ có người đã khuất mới không thể uy hiếp cho chúng ta được. Cạn ly. Chỉ có người đã khuất mới không thể uy hiếp cho chúng ta được. Tiểu Tĩnh, chiêu này của cậu gọi là gì? Không đánh tự khai. Đúng, để bọn họ tự rối loạn. Không đánh tự khai. Vương Quý có phải do Vương Nhã Nga sát hại không? Chúng ta không có bằng chứng trực tiếp, nhưng nếu có liên quan đến bọn họ nhất định sẽ hành động. Vương Nhã Nga yêu tiền như vậy, Vương Quý lại hết lần này đến lần khác đòi tiền bà ta. Quả thực là muốn lấy mạng bà ta. Nhưng Lục Giai Văn này trước đây đã phóng hỏa, bây giờ lại nói ra những lời độc địa như vậy. Xem ra người phụ nữ này không dễ đối phó. Chỗ dựa của Lục Giai Văn là Tiêu Kiến An. Chỉ cần chúng ta giải quyết được Tiêu Kiến An, người phụ nữ này sẽ không thể nhảy nhót được bao lâu nữa. Chúng ta đưa đoạn ghi âm của Vương Quý cho cảnh sát. Mình không tin điều này cũng không thể. Tống Tiêu Kiến An vào tù, đưa hắn vào đó, chỉ có thể giam hắn 3 hoặc 5 năm. Quá hời cho hắn rồi. Huống hồ chỉ có đoạn ghi âm, hắn có thể còn lật ngược tình thế được. Việc chúng ta cần làm chính là phải cắt đứt đường lui của hắn, khiến hắn không thể lật ngược tình thế. Mẹ ơi! Mẹ, Tiểu Ni. Cậu muốn ăn gì? Tớ mời. Tay cậu đến giờ vẫn chưa khỏi sao? Cậu đi bệnh viện làm vật lý trị liệu, phục hồi chức năng chưa? Không sao đâu, cậu đừng lo. Xem tin tức nói nhà cậu bị cháy. Tối hôm đó tớ ôm Tiểu Ni, cả đêm không ngủ được. Tớ không phải đã ngay lập tức báo tin bình an cho cậu sao? Tớ còn lạ gì cậu nữa? Chỉ báo tin vui, không báo tin buồn. Thật sự không sao mà. Đúng rồi, kết quả kiểm tra của Tiểu Ni rất khỏe mạnh, hoàn toàn không có bệnh di truyền. Nỗi lo của cậu hoàn toàn là thừa thãi, không phải vấn đề di truyền. Vậy thì là vấn đề từ bên ngoài rồi. Lục Giai Văn là cô ta từng chút một xâm hại cơ thể Tiểu Ni, đoạt đi sinh mạng của Tiểu Ni.
Về muộn thế này. Nói xem, cô đã làm gì? Sáng em ra ngoài đã nói rồi mà. Đón Tiểu Ni từ buổi kết thúc trại hè về. Không nghe lời. Không nghe lời thì tôi nhốt cô lại. Tiêu Kiến An. Tiêu Kiến An, anh mở cửa ra. Tiêu Kiến An, đồ khốn nạn nhà anh, mở cửa cho tôi. Tiêu Kiến An. Tiêu Kiến An, mở cửa. Không được. Tiểu Ni không thể quay về nhà này. Tiêu Kiến An, lũ súc vật này sớm đã mất hết nhân tính rồi. The film was translated and narrated by M Media. Được lắm Chu Tĩnh. Diễn kịch giỏi thật đấy. Tay căn bản không hề bị thương, còn ở đây chơi trò khổ nhục kế với tôi. Đến nước này rồi, tôi cũng không sợ nói thật cho anh biết. Tôi không những đã khỏi hẳn, mà tay phải của tôi từ đầu đã không hề bị thương. Những thứ này tôi đều biết rồi. Rồi sao nữa? Chỉ có anh biết giả vờ thôi sao? Chẳng lẽ tôi không biết? Tôi giả vờ cái gì cơ? Anh giả vờ cái gì? Trên đời này không ai giả vờ giỏi hơn anh đâu. Anh giả vờ thâm tình, giả vờ dịu dàng, giả vờ đáng thương, giả vờ trước mặt tôi, giả vờ trước mặt người khác, thậm chí trước mặt bố mẹ tôi anh cũng giả vờ. Tiêu Kiến An, tôi lại muốn hỏi anh, anh thích giả vờ như vậy, anh không thấy mệt sao? Nửa đêm nửa hôm ma gọi quỷ kêu, là ai vậy? Chu Tĩnh, không phải đã nhốt chị lại rồi sao? Mọi người đều đến đông đủ rồi. Cũng tốt, hôm nay chúng ta cứ nói thẳng ra đi. Kiến An, con còn đứng ngây ra đó làm gì? Sao còn không mau bắt cô ta lại, dạy dỗ một trận đi. Cái đồ phế vật không biết xấu hổ này. Cô ta đúng là đáng đánh. Chu Tĩnh, sở dĩ hôm nay tôi đối xử với cô như vậy là vì cô và người đàn ông đó đi lại quá gần gũi, cho nên tôi nhất thời. Tiêu Kiến An, anh đừng diễn nữa. Anh diễn không mệt, tôi nhìn còn thấy mệt nữa là. Anh Kiến An, anh xem người phụ nữ này rõ ràng là đang trêu đùa anh. Nhìn tay chị ta kia, căn bản không có chuyện gì cả. Vụ án bảo mẫu phóng hỏa, không biết có thể lên trang nhất báo chí không nhỉ? Pha một cốc sữa có bỏ thuốc ngủ cho tôi uống, còn muốn châm lửa thiêu cả tôi. Khuôn mặt xinh đẹp này sao có thể làm ra chuyện mất hết nhân tính như vậy chứ? Chu Tĩnh, chị đừng có vu khống người khác. Có muốn tôi chiếu video cho cô xem không? Đồ tiện nhân không biết xấu hổ. Sao không thiêu cho cô ngủm luôn đi? Bà Vương, bà cũng thật độc ác đấy. Đối với người em trai ruột duy nhất của mình cũng có thể ra tay tàn độc. Nhưng hôm đó thật không may, hung khí bà vứt trong thùng rác, hình như đã bị ai đó nhặt được rồi. Mày, Kiến An, mau bắt lấy con điên này, nếu không cô ta sẽ hại chúng ta đấy. Chu Tĩnh, hôm nay là do cô tự chuốc lấy. Tiêu Kiến An, dừng tay lại. Cậu đoán đúng rồi. Quả nhiên Tiểu Ni có vấn đề. Trong máu của con bé chứa rất nhiều thành phần thuốc an thần. Những loại thuốc này đối với một đứa trẻ mà nói thì quá nguy hiểm. Có nguy hiểm đến tính mạng không? Chỉ chậm một bước nữa là nguy hiểm rồi. Tớ đã cảm thấy rất kỳ lạ rồi. Tiểu Ni cứ ngủ mãi không tỉnh. Hôm đó tớ ôm con bé còn bị ngã nữa, con bé cũng không tỉnh lại. Thì ra là đám người của Tiêu Kiến An, bọn khốn đó đã cho con bé uống thuốc an thần. Vừa nãy tớ thấy bọn Tiêu Kiến An chắc là đưa Lục Giai Văn đến bệnh viện. Con gái là giới hạn cuối cùng của tớ, bọn họ bất nhân thì đừng trách tớ bất nghĩa.
Kiến An, bác sĩ nói sao? Bảo bối không sao chứ? Yên tâm đi, bác sĩ nói mọi thứ đều bình thường. Bảo bối không sao. Chu Tĩnh cái đồ vô dụng này, suýt chút nữa hại cháu trai của mẹ. Mối thù này không thể nuốt trôi được. Đúng, người đàn bà điên này vẫn luôn lừa dối chúng ta. Có thể cô ta đã sớm biết kế hoạch của chúng ta rồi. Chúng ta phải đề phòng cô ta. Em không quan tâm, người đàn bà này nhất định phải ngủm. Cô ta sống chỉ là một tai họa. Chỉ nhiêu đây thôi đúng không? Đúng vậy, cô Chu. Ôi trời, cô Chu. Cô Chu, cô có phải quên mất rằng cô là Tiêu phu nhân không? Ký vào đi. Giấy thỏa thuận ly hôn. Thỏa thuận ly hôn. Ký vào đi. Tôi có thể cho anh một khoản tiền. Anh mang theo Lục Giai Văn, cút đi càng xa càng tốt. Đây là sự nhân từ lớn nhất tôi dành cho anh rồi. Chu Tĩnh, chút tiền này mà muốn đuổi tôi đi sao? Tôi ở tập đoàn Chu Thị, cần cù chăm chỉ bao nhiêu năm nay. Cô tưởng rằng tôi chỉ vì số tiền ít ỏi này sao? Cô coi tôi là gì hả? Tôi biết thứ anh nhắm đến là cả tập đoàn Chu Thị. Năm xưa anh cưới tôi chính là bước đầu tiên trong kế hoạch của anh đúng không? Cô đều biết hết sao? Anh hại cha mẹ tôi qua đời, ép tôi uống thuốc cấm. Cuối cùng ngay cả con gái cũng không buông tha. Thực hiện từng bước một. Kế hoạch của anh hoàn hảo không tì vết. Đáng tiếc, người tính không bằng trời tính. Trăm tính vẫn có một sơ suất. Cuối cùng khiến tôi tỉnh ngộ, thấy rõ bộ mặt thật cầm thú của anh. Chu Tĩnh, cô đừng hòng ly hôn với tôi. Cô đừng tưởng tôi không biết. Cô và cái tên bác sĩ đó đã sớm qua lại với nhau. Cho dù ly hôn, cô cũng là bên có lỗi. Cô phải bồi thường gấp đôi cho tôi. Tôi khinh Tiêu Kiến An. Anh thật vô liêm sỉ. Ngày nào tôi còn chưa ký tên, ngày đó tôi vẫn là Tiêu tổng của công ty. Cô muốn làm Chu tiểu thư, tôi sẽ chơi với cô. Tiêu Kiến An, đây là sổ sách anh chuyển nhượng tài sản của công ty và cả hợp đồng cá cược của anh nữa. Khôn hồn thì ngoan ngoãn ký vào đi, bằng không tôi sẽ khiến anh trắng tay. Có người giúp đỡ phải không? Đôi cẩu nam nữ này cứ chờ đó. Cậu không sao chứ? Tớ không sao. Sau này cậu không được gặp riêng hắn ta nữa. Người đàn ông này giống như một thằng điên vậy. Tớ chính là muốn nhìn hắn ta phát điên. Hắn ta càng điên càng tốt. Có phải hắn không chịu ký đơn ly hôn không? Hắn ta đã dụng tâm mưu tính lâu như vậy rồi, sao có thể dễ dàng từ bỏ chứ? Nhưng đúng rồi, chuyện tớ nhờ cậu làm, cậu làm thế nào rồi? Bạn tớ nói con của Lục Giai Văn thật sự có vấn đề. Ai hại con gái tớ, tớ sẽ liều mạng với kẻ đó. Bác sĩ, tình hình bây giờ thế nào? Sau khi kiểm tra, nghi ngờ đứa bé là thai lưu, chỉ có thể là sảy thai. Cảm ơn bác sĩ. Đừng nghĩ nhiều nữa, con và Tiểu Văn đều còn trẻ. Đứa này không được, đứa sau chắc chắn sẽ được. Cháu trai của tôi, cháu trai đáng thương của tôi. Đừng khóc nữa. Tất cả là tại Chu Tĩnh đó, chính là con tiện nhân đó. Nếu không phải tại cô ta, em cũng sẽ không bị động thai. Kiến An, con điên đó bây giờ ở đâu? Mẹ đi tìm nó tính sổ đây. Mẹ ơi, lúc này mẹ đừng gây thêm rắc rối nữa. Bây giờ quan trọng nhất là chăm sóc tốt cho Tiểu Văn. Cô ấy vừa sảy thai, người còn yếu. Mẹ mau về nấu canh, bồi bổ cho cô ấy đi. Bồi bổ tốt thì mới có thể mang thai lại được chứ. Dì về nấu canh cho con. Canh gà. Được, canh gà. Dì ơi, mau về đi. Thôi được rồi, đừng nghĩ nhiều nữa. Nghỉ ngơi cho tốt nhé. Anh Kiến An, anh nói chuyện với Chu Tĩnh thế nào rồi? Cô ta bây giờ muốn ly hôn với anh, nhưng bây giờ ly hôn thì anh sẽ lỗ nặng. Chúng ta còn khoản tiền cuối cùng vẫn chưa kịp chuyển ra ngoài. Vậy thì anh hãy tranh giành quyền nuôi dưỡng Tiểu Ni với cô ta đi. Không những có thể kéo dài thời gian, mà còn có thể phân tán sự chú ý của cô ta, lợi dụng lúc cô ta không đề phòng chuyển đi khoản cuối cùng. Nhưng cô ta bây giờ hình như
đã nghi ngờ chúng ta âm thầm chuyển nhượng tài sản. Sợ gì chứ, tiền đã chuyển ra nước ngoài hết rồi. Đến lúc đó, chúng ta cũng ra nước ngoài. Đến lúc đó, cô ta cũng chỉ có thể trơ mắt nhìn Chu Thị biến thành vỏ rỗng. Chu Tĩnh, mày đây là ý gì vậy? Đây là nhà của tôi. Từ bây giờ, nơi này không chào đón bà nữa. Mày điên rồi. Mày muốn đuổi tao đi sao? Tôi là chủ nhân duy nhất của căn nhà này. Cho dù tôi có đuổi bà đi thì bà làm gì được tôi? Tao. Mày. Chuyện này không thể để người khác nhìn ra sơ hở. Tốt nhất là tai nạn xe hơi, không dễ bị phát hiện. Cậu, sau khi xong việc, con đưa cậu 10 vạn trước. Chúng ta là người một nhà. Con có được tập đoàn Chu Thị rồi, lẽ nào lại thiếu phần lợi ích của cậu? Vương Quý đã gây tai nạn xe hơi hại bố mẹ tôi qua đời. Hắn ngủm cũng không đáng tiếc. Nói thật, tôi không hề thương cảm chút nào. Nhưng vào ngày hắn xảy ra chuyện, bà lén lút chạy ra từ nhà hắn, tôi liền biết chuyện này có liên quan đến bà. Chu Tĩnh, là mày theo dõi tao, chụp lén tao. Tôi không có hứng thú theo dõi bà. Chỉ là trước khi Vương Quý ngủm, hắn đã gọi điện cho tôi. Hắn nói với tôi rằng hắn có bằng chứng về tội ác của các người trong tay. Lương tâm hắn trỗi dậy vào giây phút cuối cùng, nên đã tiết lộ bằng chứng cho tôi. Không thể nào. Những đoạn ghi âm này đều là mày tìm người làm giả. Vương Quý bây giờ cũng ngủm rồi. Mày không có đối chứng. Một đoạn ghi âm nhỏ nhoi, mày có thể làm gì được? Bà Vương, bà quá sơ suất rồi. Tôi đã nói với bà rồi, tôi còn giữ hung khí gây án của bà. Mẹ, sao mẹ lại ở đây? Kiến An, sao vậy? Người phụ nữ đó biết hết rồi. Người phụ nữ nào? Chuyện gì? Cô ta biết là chúng ta đã hại bố mẹ cô ta qua đời. Cô ta biết là mẹ đã xử Vương Quý. Cô ta còn biết. Đừng nói nữa. Mẹ, bất kể là chuyện bố mẹ Chu Tĩnh hay là chuyện của Vương Quý, đừng nhắc đến nữa được không? Nhưng mà Chu Tĩnh có bản ghi âm đấy. Ghi âm gì? Ghi âm của Vương Quý. Ở chỗ cô ta sao? Đúng vậy, ở chỗ cô ta. Cô ta còn cho mẹ nghe ghi âm nữa. Cô ta còn nói con giao xử Vương Quý cũng ở chỗ cô ta. Lúc đó con không phải đã bảo vứt đi rồi sao? Sao lại ở chỗ cô ta được? Sao mẹ biết được? Cô ta còn nói đã chụp được ảnh mẹ chạy ra từ nhà Vương Quý cách đây không lâu. Nó còn gửi cho mẹ nữa. Nó còn nói chính nó đã nhúng tay vào chuyện này. Người phụ nữ đáng ghét này. Mẹ hận cô ta thấu xương. Đừng nói nữa, mẹ nhất định phải xử nó. Bây giờ nói những lời này còn có ích gì? Chúng ta cần bình tĩnh lại. Mẹ nghĩ xem, nếu Chu Tĩnh đã nắm chắc bằng chứng, tại sao không đi báo cảnh sát mà lại ở đây dọa dẫm mẹ? Cô ta có ý gì vậy? Mẹ ở nhà nghỉ ngơi cho tốt, phần còn lại con sẽ giải quyết. Con xử lý sao? Mẹ yên tâm đi, con giải quyết được. Con đi trước đây. Mẹ hứa với con đi, khoảng thời gian này đừng chạy lung tung nữa, được không? Tiêu Kiến An, cái tên khốn nạn này tuyệt đối không thể tự thú. Vậy hắn đến sở cảnh sát làm gì? Nghe nói đứa bé không giữ được. Tôi còn trẻ, sức khỏe rất tốt. Sau này tôi muốn sinh bao nhiêu đứa con thì sinh bấy nhiêu đứa.
Không như cô, thân là một người phụ nữ, lại là một kẻ vô dụng. Là cô cho Tiểu Ni uống thuốc, hay là Tiêu Kiến An, con gái vô dụng của cô, tỉnh rồi sao? Chính là cô. Nếu không phải anh Kiến An quá mềm lòng, tôi mà dắt thêm một chút thuốc, e là sẽ không bao giờ tỉnh lại được nữa. Nghe anh Kiến An nói cô muốn ly hôn với anh ấy sao? Tốt, ly hôn thì tốt. Ly hôn rồi Tiểu Ni sẽ theo anh Kiến An. Tôi chính là mẹ mới của Tiểu Ni. Tôi muốn đối xử với con bé thế nào thì đối xử với con bé thế ấy. Tôi sẽ sắp xếp cho Tiểu Ni một căn phòng. Một căn phòng trẻ em chỉ thuộc về Tiểu Ni. Ở trong đó để búp bê vải Tiểu Ni thích vào. Tiểu Ni mỗi ngày ở trong phòng, mỗi ngày đều hít. Hít gì hả? Cô nói hít gì hả? Chu Tĩnh, bệnh viện có giấy chẩn đoán tâm thần của cô. Tòa án nhất định sẽ phán quyết cô không phù hợp để nuôi con nít. Con gái của tôi cả đời này không thể nào rời xa tôi được. Căn nhà bên ngoài của cô và Kiến An có một căn phòng trẻ em chuẩn bị riêng cho con gái tôi. Trước khi cô trở thành bảo mẫu nhà tôi đã lên kế hoạch sẵn làm sao để hại con gái tôi rồi nhỉ? Cô hại Tiểu Ni, mỗi ngày hít phải chất độc hại, khiến con bé mắc bệnh bạch cầu cấp tính, hại con bé mất mạng một cách thần không biết quỷ không hay. Trong mắt người ngoài cứ tưởng là do gen di truyền của Tiểu Ni có vấn đề, hoàn toàn không liên quan gì đến cô. Cô nói không có bằng chứng, không làm gì được tôi đâu. Lục Giai Văn, có lẽ cô còn chưa biết nhỉ? Nếu phụ nữ mang thai mỗi ngày hít phải chất độc hại, e rằng không phải thai lưu thì cũng sẽ sảy thai. Bác sĩ, xin các người cứu con bé với. Kiến An, Kiến An cứu Tiểu Ni với. Con bé là con gái của chúng ta mà. Kiến An, muốn cứu con gái sao? Vậy phải xem biểu hiện của cô thế nào. Nhưng tôi đã cho anh tất cả những gì anh muốn rồi mà. Chút thứ đó vẫn chưa đủ. Tôi còn muốn một thứ nữa. Là gì? Đó chính là mạng của cô. Vợ ơi, thôi nào. Tiểu Ni, đừng khóc nữa. Thôi nào. Rất cảm ơn các vị đã đến tham dự tang lễ con gái Tiểu Ni của tôi. Sự ra đi của con gái tôi là một đả kích quá lớn đối với gia đình chúng tôi. Vợ tôi vì thế mà tinh thần đã chịu một cú sốc rất lớn. Tôi hy vọng quý vị đừng làm phiền gia đình chúng tôi nữa. Xin cảm ơn quý vị. Tiểu Ni, mẹ xin lỗi con. Vợ ơi, Tiểu Ni, thôi nào, đừng khóc nữa vợ ơi. Tiểu Ni, thôi nào. Vợ ơi, Tiểu Ni, xin lỗi. Tiểu Ni của mẹ. Này, cô ta là ai vậy? Trông điên khùng thế. Hình như là mẹ của cô bé này. Chu Tĩnh, là cô hại tôi. Lục Giai Văn, rốt cuộc là ai hại ai? Căn phòng trẻ em cô chuẩn bị cho Tiểu Ni toàn bộ đều là phóc môn vượt quá tiêu chuẩn. Cô ngày nào cũng đưa Tiểu Ni qua đó chơi. Cô chuẩn bị thật chu toàn mà. Nếu không thiêu sống được chúng tôi thì cô sẽ đầu độc con gái tôi. Là cô đã khiến Tiểu Ni mắc bệnh bạch cầu cấp tính. Là cô đã khiến Tiểu Ni ra đi một cách oan uổng.
Bản thân sinh ra một đứa con gái vô dụng, vậy mà còn coi như bảo bối. Thế nên tôi sẽ cho cô biết thế nào là tự nhấc đá lên, đập vào chân mình. Cái tát này là đánh cô vì đã hại con gái tôi. Cái tát này là đánh cô vì muốn thiêu sống tôi. Cái tát này là đánh cô vì không biết điều, còn muốn cả tập đoàn Chu Thị của tôi. Đồ đàn bà điên này. Dừng tay, buông tôi ra. Chu Tĩnh, cô điên rồi sao? Tiểu Văn vừa mới sảy thai. Cô ta sảy thai thì anh xót xa. Vậy còn lúc tôi mang thai ngoài tử cung, suýt ngủm trên bàn mổ, anh đã ở đâu? Lúc đó cô đáng lẽ ra nên ngủm trên bàn mổ rồi. Anh Kiến An, đứa con của chúng ta là cô ta, là người đàn bà Chu Tĩnh này hại đó. Chu Tĩnh, rốt cuộc là chuyện gì hả? Tôi chẳng qua chỉ là dùng thủ đoạn của Lục Giai Văn cải tạo lại căn phòng một chút. Huống chi, trước khi dọn vào, tôi còn hỏi rõ rồi, để cô ta tự mình lựa chọn ở hay không ở. Quyền lựa chọn là ở cô ta, không thể trách tôi được. Cô nói bậy, tôi làm sao tôi biết cô đã động tay động chân vào. Cho nên nói, làm người không thể quá tham lam. Căn phòng đó nhìn qua là biết phòng chủ nhân rồi, cô lại cứ nhất quyết muốn dọn vào. Tôi có thể làm gì bây giờ? Chu Tĩnh, rốt cuộc phòng của chủ nhân là sao? Cô giải thích rõ cho tôi. Lục Giai Văn ở trong tổ ấm tình yêu của các người đã trang trí một phòng trẻ em. Đó là một con đường không lối về, được chuẩn bị cho Tiểu Ni. Anh đừng nói với tôi là anh không biết gì. Đồ tiện nhân nhà cô. Thì ra cô đã biết từ lâu rồi. Nói về tiện nhân thì tôi làm sao sánh bằng các người được. Alo, thì ra Tiêu Kiến An đến đồn cảnh sát không phải để tự thú, mà là định hy sinh mẹ ruột của mình. Tiểu Tĩnh, cảm ơn. Báo cáo sẽ sớm có thôi. Kết hợp với vết thương trên đầu lần trước, cậu hoàn toàn có thể tố cáo Tiêu Kiến An tội vũ phu, với lý do vũ phu và ngoại tình, đệ đơn ly hôn. Tin rằng thẩm phán sẽ phán quyết Tiểu Ni cho cậu. Lục Giai Văn đã nhắc nhở tớ, nếu tranh giành quyền nuôi dưỡng Tiểu Ni, Tiêu Kiến An nhất định sẽ đưa ra báo cáo tình trạng tinh thần của tớ trước đây. Không sao, tớ có thể tiến hành đánh giá lại tình trạng tinh thần cho cậu. Không, người cậu cần đánh giá không phải là tớ, mà là Tiêu Kiến An. Các người đã xét duyệt chưa? Sao chỉ chuyển cho tôi 5.000 tệ, làm ăn kiểu gì vậy? Bỏ bao nhiêu tiền nuôi một lũ vô dụng? Cút. Tiêu tổng đã trút giận xong chưa? Trút giận xong rồi thì có thể cút khỏi công ty rồi. Chu Tĩnh, cô giỏi lắm. Tôi bao nhiêu năm ở tập đoàn Chu Thị, làm trâu làm ngựa. Một câu nói của cô đã muốn đuổi tôi đi. Cô coi tôi là gì hả? Tiêu tổng, anh nhầm rồi. Bây giờ tôi chính thức thông báo cho anh, anh không những phải cút khỏi tập đoàn Chu Thị, mà còn sẽ nhận được thư của luật sư tôi. Bất luận là ly hôn hay vụ án của bố mẹ tôi cũng sẽ đấu tranh với anh đến cùng. Đã mang đủ chứng cứ chưa? Ở đây rồi. Đi thôi. Mặc dù có vài người đàn ông họ thật sự rất khốn nạn, nhưng chúng ta cũng không thể vơ đũa cả nắm, đúng không? Giống như người hiện tại này, mình thấy được đấy. Mình biết cậu muốn nói gì. Không phải mình muốn nói gì, mà là cậu có biết người ta đang nghĩ gì không? Tiểu San, mình khó khăn lắm mới giữ được mạng tiếp tục sống. Sống lại một đời, không phải vì tình yêu. Sống lại một đời sao? Dù sao thì bây giờ điều quan trọng nhất là kiện Tiêu Kiến An ra tòa. Mình nhất định phải tự tay đưa anh ta vào tù.
Trên hung khí, mặc dù có dấu vân tay của Tiêu Kiến An, nhưng cũng có dấu vân tay của Vương Nhã Nga. Theo lời khai của Vương Nhã Nga, con dao gọt hoa quả đó là bà ta lấy từ nhà mang đi, nên mới có dấu vân tay của Tiêu Kiến An. Tôi đã nghe thấy từ máy quay giám sát là Vương Nhã Nga tự mình nói Vương Quý chính là do Tiêu Kiến An xử. Nhưng cái đó của cô là ghi âm lén, không thể làm bằng chứng hợp lệ. Hơn nữa bên trong chỉ có một câu nói của Vương Nhã Nga. Luật sư của Tiêu Kiến An hoàn toàn có thể bác bỏ. Vậy chỉ có thể bắt đầu từ Vương Nhã Nga. Nếu bà ta có thể thay đổi lời khai, thì Tiêu Kiến An chính là nghi phạm lớn nhất. Mẹ con họ tâm đầu ý hợp, muốn lai chuyển Vương Nhã Nga e rằng rất khó. Tôi tính toán đủ đường cũng không ngờ tới Tiêu Kiến An lại có thể đưa mẹ ruột của mình vào tù. Anh ta đã hết cách rồi. Đúng rồi, cô Chu. Tôi kiến nghị cô về vụ án phóng hỏa có thể kiện riêng Lục Giai Văn. Món nợ này đã đến lúc phải thanh toán với cô ta rồi. Cô Lục, vội vàng thế này là đi đâu vậy? Cô không cần quan tâm. Tiêu Kiến An thương cô như vậy, nói cô sảy thai. Cô chạy ra ngoài thế này bị gió lùa, không tốt cho sức khỏe đâu. Cô Chu có muốn báo cảnh sát không? Không sao, cảnh sát bắt cô ta đang trên đường đến rồi. Chị Tĩnh, chị Tĩnh đừng bắt tôi. Chị Tĩnh, tôi biết lỗi rồi, chị đừng bắt tôi. Một câu nhận lỗi của cô, tôi dựa vào đâu mà phải tha thứ cho cô? Ngay từ đầu, cô đã cướp người đàn ông của tôi, đến nhà chúng tôi, tìm mọi cách hãm hại tôi và con gái của tôi. Cô lúc nào cũng muốn lấy mạng tôi. Đối với cô, tôi tin rằng pháp luật sẽ cho chúng tôi một sự sắp đặt công bằng nhất. Chị Tĩnh, tôi biết lỗi rồi. Tôi xin chị đó, chị Tĩnh, tôi không thể ngồi tù, tôi không thể ngồi tù đâu. Chị Tĩnh, Tiểu Văn. Em quỳ gối với cô ta làm gì? Dậy đi. Chu Tĩnh, cô muốn làm gì? Cô rõ ràng biết Tiểu Văn sảy thai, không thể bị kích động, còn đến gây chuyện với cô ấy. Đúng là một người đàn ông tốt. Anh thương Lục Giai Văn như vậy, đến nỗi tôi đây là vợ cũng phải cảm động muốn khóc. Chúng ta đừng để ý đến cô ta, toàn là đồ điên. Anh Kiến An, anh Kiến An, anh phải cứu em. Tiểu Văn, em biết đấy, bây giờ anh bị Chu Tĩnh, người đàn bà đáng ghét đó chơi một vố. Anh đã bị đuổi ra ngoài. Anh Kiến An, vậy chúng ta phải làm sao đây? Em nghe nói mẹ anh đã bị cảnh sát bắt đi rồi. Em yên tâm, chuyện đó anh sẽ xử lý. Tiểu Văn, số tài sản chúng ta chuyển đi đều là dưới danh nghĩa của em. Bây giờ chúng ta gặp khó khăn, số tiền đó cần em ký tên mới có thể lấy ra được. Anh Kiến An, anh nhất định phải tìm luật sư cứu em. Đến lúc đó chúng ta lấy được số tiền kia, cùng nhau ra nước ngoài, vẫn sống sung sướng tự do tự tại. Lục Giai Văn này đúng là rất thông minh. Em yên tâm, anh nhất định sẽ tìm luật sư giỏi nhất. Em bồi thường tiền rồi, cô ta cũng không làm gì được em đâu. Thật không? Yên tâm, anh lừa em bao giờ đâu. Em ký đi, anh lấy tiền bồi thường cho cô ta. Em sẽ sớm ra ngoài thôi. Em làm như vậy đều là vì anh, để được ở bên anh. Em mới làm như vậy. Anh biết, anh đương nhiên biết. Tiêu Kiến An, đừng hòng bỏ rơi tôi. Cùng lắm thì cả hai ta cùng ngủm. Yêu cầu khởi kiện của nguyên đơn, đề nghị được ly hôn với Tiêu Kiến An vì bị cáo trong thời gian hôn nhân còn tồn tại, chung sống với người khác và mang thai, vũ phu với vợ, tẩu tán tài sản chung của vợ chồng. Tôi không đồng ý. Mọi người đều biết tình cảm của tôi và vợ tôi vẫn luôn rất tốt, không có mâu thuẫn gì cả. Hơn nữa mỗi khoản tiền Tiểu Tĩnh đều biết tiêu vào đâu, đều đã hỏi ý kiến của cô ấy. Tiêu Kiến An, chiêu đẩy trách nhiệm này của anh khéo thật đấy. Vợ ơi, vợ chồng cãi nhau vốn dĩ là cãi nhau ở đầu giường, làm hoa ở cuối giường. Em hà tất phải hành động theo cảm tính, đưa nhau ra tòa làm gì? Đến lúc này rồi, anh vẫn còn diễn giỏi như vậy, anh cũng là vì tốt cho chúng ta. Em nghĩ xem, nếu chúng ta tiếp tục như vậy, đối với công ty của chúng ta sẽ mang lại không ít ảnh hưởng tiêu cực. Lúc anh ra ngoài tìm phụ nữ, sao không nghĩ đến ảnh hưởng tiêu cực? Thẩm phán trưởng, anh thừa nhận là có người phụ nữ khác quyến rũ anh.
Nhưng anh vẫn luôn kiên trì nguyên tắc của mình. Anh chưa từng làm bất cứ điều gì có lỗi với em. Khu vực nguyên đơn. Phía nguyên đơn có thể xuất trình bằng chứng bị đơn chung sống với người khác, có nhân chứng vật chứng. Còn về việc bị đơn mang thai với người khác, nguyên đơn cũng có thể xuất trình một bản giấy giám định quan hệ cha con. Chu Tĩnh giám định quan hệ cha con gì? Mặc dù con của Lục Giai Văn không giữ được, nhưng chỉ cần lấy được chất di truyền của thai nhi, vẫn có thể giám định được có tồn tại quan hệ huyết thống với anh hay không. Khu vực bị cáo. Chu Tĩnh, trật tự đi, chú ý giữ trật tự tòa án. Xin bị đơn kiểm soát cảm xúc của mình. Phía nguyên đơn còn có bằng chứng bị đơn là người vũ phu. Tôi ở đây có một bản giấy giám định tâm thần của nguyên đơn. Về giấy giám định tâm thần của nguyên đơn, tôi cho rằng có thể giám định lại. Vì sự công bằng, tôi chấp nhận giám định của bệnh viện chuyên khoa. Nhưng đồng thời, thẩm phán trưởng, bị đơn cũng phải chấp nhận giám định chuyên khoa của bệnh viện. Chu Tĩnh, cô mới cần giám định tâm thần. Tôi là người bình thường, tôi dựa vào đâu mà phải giám định chứ? Anh sợ rồi sao? Sợ chính mình bị tâm thần. Tôi sợ người phụ nữ điên như cô đó. Cô mới là người cần giám định tâm thần. Tôi phản đối. Trật tự đi, chú ý giữ trật tự tòa án. Lần này vất vả cho anh rồi. Tiểu Tĩnh, sao rồi? Tiểu Ni. Cô Chu, cô không cần lo lắng. Trước nhiều bằng chứng như vậy, Tiêu Kiến An lần này triệt để xong đời rồi. Hắn không muốn ly hôn cũng khó. Không những phải ly hôn, mà còn phải khiến hắn ra đi tay trắng. Tên cặn bã này, đừng hòng cướp đi một xu của Tiểu Tĩnh. Đầu còn đau không? Sau này sẽ không còn ai bắt nạt con nữa. Chúng ta về thôi. Cảm ơn luật sư Hạ. Vợ ơi, anh không được vào. Tránh ra. Vợ ơi, chúng ta nói chuyện đi. Giữa tôi và anh không có gì để nói cả. Vợ ơi, trước đây chúng ta vẫn luôn tốt đẹp mà. Bây giờ sao lại? Sao lại đột nhiên tỉnh táo? Không còn tin vào những lời giả tạo của anh nữa, đúng không? Tình cảm anh dành cho em trời đất chứng giám. Anh thôi đi. Trời đất đều bị anh làm ô uế rồi. Anh biết em vì chuyện của Lục Giai Văn nên mới giận anh. Là người phụ nữ đó quyến rũ anh. Người phụ nữ đó lòng dạ rắn rết độc ác. Mỗi lần cô ta đều lén lút hãm hại hai người. Mỗi lần anh muốn vạch trần cô ta, nhưng mà cô ta nói cô ta mang thai con của anh. Cô ta uy hiếp anh. Lục Giai Văn phóng hỏa bị bắt rồi. Anh không phải vẫn mời luật sư giỏi cứu cô ta sao? Mời luật sư chỉ là kế hoãn binh. Cô ta muốn gài bẫy anh. Cô ta đang giữ một khoản tiền của anh. Đợi anh lấy được khoản tiền này, anh sẽ rút đơn thuê luật sư. Anh không ngờ cô ta lại phóng hỏa, còn hại em suýt chút nữa. Tiêu Kiến An, khoản tiền đó là của công ty đúng không? Các người đã vắt óc suy nghĩ cách chuyển tiền của tập đoàn Chu Thị. Dù có sang nước ngoài, tôi cũng sẽ truy về. Khoản tiền đó vốn dĩ là cho em. Anh đã chuẩn bị xong hết rồi. Em sắp sửa sẽ. Bố biết anh biển thủ công quỹ, muốn đuổi việc anh, cho nên anh đã làm tới cùng, lợi dụng tai nạn xe hơi để trừ khử họ. Cô hay lắm. Tôi đã cho người điều tra rồi. Căn nhà bên ngoài của anh và Lục Giai Văn lúc đó đã được định giá mấy triệu. Sao anh có thể giàu có như vậy được? Không lâu sau khi anh mua nhà, họ đã gặp chuyện. Chỉ dựa vào đoạn ghi âm của Vương Quý, tôi vẫn chưa thể trị được anh. Nhưng tôi có thể loại bỏ người quan trọng nhất đối với anh, giống như anh đã làm với tôi vậy. Từng bước một, trừ khử những người thân quan trọng nhất bên cạnh tôi. Hay lắm, Chu Tĩnh. Tất cả những chuyện này đều do cô đã lên kế hoạch từ trước. Từ lúc anh bắt đầu tiếp cận tôi, anh đã lên kế hoạch cướp đi tất cả của tôi. Là đại tiểu thư của tập đoàn Chu Thị, tôi thề ngủm cũng phải bảo vệ vinh quang của gia tộc. Tuyệt đối không thể để tập đoàn Chu Thị rơi vào tay kẻ tiểu nhân như anh. Tập đoàn Chu Thị vốn dĩ là của tôi. Trả lại cho tôi. Cô Chu, có muốn báo cảnh sát không? Đương nhiên phải báo cảnh sát.
Loại người nguy hiểm như thế này phải có nơi mà hắn nên đến. Kiếp trước, tôi không phải người điên, tôi không phải. Các người có thể hỏi chồng tôi, các người có thể hỏi anh ấy. Anh ấy là Tiêu tổng điều hành tập đoàn Chu Thị, anh ấy có thể chứng minh tôi không phải người điên. Thật sự không phải. Kiến An, Kiến An, cứu em. Kiến An. Kỷ luật nghiêm khắc. Là người phụ nữ đó quyến rũ tôi. Người phụ nữ đó lòng dạ rắn rết độc ác. Mỗi lần cô ta đều lén lút hại hai người sau lưng anh. Mỗi lần anh muốn vạch trần cô ta, nhưng mà cô ta nói cô ta mang thai con của anh. Lục Gia Văn phóng hỏa bị bắt. Không phải anh vẫn mời luật sư giỏi cứu cô ta sao? Luật sư chỉ là kế hoãn binh. Cô ta muốn hãm hại anh. Cô ta đang giữ một khoản tiền của anh. Đợi anh lấy được khoản tiền này, anh sẽ rút đơn thuê luật sư lại. Anh không ngờ cô ta lại phóng hỏa, còn hại em suýt nữa. Các người đều muốn tôi ngủm. Cô Chu bảo tôi đến tìm cô là muốn cho cô một con đường sống. Còn việc cô có đi con đường này hay không thì phải xem bản thân cô làm thế nào. Alo, Tiểu Tĩnh, mình vừa đến trường mẫu giáo đón Tiểu Ni. Cô giáo trường mẫu giáo nói Tiểu Ni đã bị bố nó đón đi rồi. Bao lâu rồi? 3 tiếng rồi. Bây giờ cậu đang ở đâu? Mình đang trên đường đến công ty của cậu. Tiểu Tĩnh, tình hình thế nào rồi? Tiểu Ni bị Tiêu Kiến An đưa đi rồi. Anh ta vừa gọi điện cho tớ, bảo tớ chuẩn bị 3 triệu. Đã báo cảnh sát chưa? Tớ không dám báo cảnh sát. Tình trạng tinh thần hiện tại của Tiêu Kiến An rất không tốt. Tớ thật sự lo anh ta sẽ làm hại Tiểu Ni. Tình trạng tinh thần của Tiêu Kiến An đã xuất hiện vấn đề. Đây là báo cáo của anh ta, tớ vừa mới nhận được. Nhưng Tiểu Ni dù sao cũng là con gái của hắn. Hắn không đến nỗi khốn nạn như vậy chứ. Cậu không biết đâu, Tiêu Kiến An và mẹ hắn lúc ở nhà đã rất không thích Tiểu Ni rồi. Bình thường thái độ với con bé cũng rất tệ, còn thường xuyên đánh đập mắng chửi con bé. Tiêu Kiến An đúng là súc vật. Tiểu Ni từ nhỏ đã không chịu nói chuyện. Mình thấy chính là do bọn họ hại con bé. Hắn có nói chuẩn bị xong 3 triệu phải làm gì tiếp theo không? Hắn bảo tớ đợi điện thoại của hắn. Tiểu Tĩnh, lúc cậu giao tiền, tớ sẽ đi cùng cậu. Tớ tuyệt đối không cho phép một mình cậu đi gặp hắn. Tiểu Ni, Tiểu Ni đừng sợ, bố đưa con đi công viên giải trí chơi nhé. Tiểu Ni, con danh này, ra đây cho tao. Con danh thối tha, để tao bắt được mày, tao lấy ra mày đấy. Tiểu Ni gặp chuyện rồi. Sao cậu biết? Tớ vừa nằm mơ thấy Tiểu Ni gặp chuyện rồi. Tình mẫu tử liên tâm, con bé chắc chắn lành ít dữ nhiều. Không được, tớ phải đi tìm con bé. Này, hôm nay chúng ta đã tìm cả ngày rồi. Bây giờ bên ngoài tối như vậy, cậu đi đâu mà tìm? Nếu muốn tìm, đợi sáng mai trời sáng rồi nói được không? Tiêu Kiến An cho tớ uống thuốc an thần. Hắn muốn ép tớ phát điên. Để trả thù hắn, tớ cũng lén đổi thuốc bổ thận của hắn rồi. Cho nên bây giờ hắn là một tên điên. Một tên điên nguy hiểm đấy. Tiểu Tĩnh, tớ thấy chúng ta nên đi báo cảnh sát. Nhưng mà Tiêu Kiến An bị tình nghi bắt cóc tống tiền, hắn phải chịu sự trừng phạt của pháp luật. Được, chúng ta đi thôi. Bác sĩ, con gái tôi, con bé sao rồi? Yên tâm đi, đều là vết thương ngoài da thôi. Nghỉ ngơi vài ngày là khỏi thôi. Bác sĩ Lưu, cảm ơn cô. Mặc dù vết thương ngoài da không nghiêm trọng, nhưng đứa bé chắc hẳn đã bị hoảng sợ, sẽ cần anh giúp đỡ. Tôi sẽ làm. Hai người ra ngoài trước đi. Tớ muốn ở một mình với Tiểu Ni. Đi thôi.
Cảnh sát đây, xuống xe. Cảnh sát kiểm tra định kỳ. Mở cửa xe. Những khoản tiền lớn mà Tiêu Kiến An đã biển thủ là Tiểu Tĩnh đã truy hồi lại. Đúng vậy, chúng ta cuối cùng cũng có thể yên tâm nghỉ hưu rồi. Phải rồi, mọi người có thấy Tiểu Tĩnh không? Hôm nay con bé mới là nhân vật chính. Sao vẫn chưa đến nhỉ? Tôi nghe nói Tiêu Kiến An ở trong tù đã quyên sinh mấy lần rồi. Tên khốn đó đã hại vợ chồng lão Tam qua đời. Dù ngủm 100 lần cũng không đủ để chuộc tội. Tôi chỉ sợ Tiểu Tĩnh, con bé lại mềm lòng. Mọi người cứ yên tâm đi, Tiểu Tĩnh bây giờ không còn là Tiểu Tĩnh của ngày xưa nữa. Tôi nghe nói con bé ở công ty rất chăm chỉ. Những dự án nó đề xuất đều được triển khai thành công. So với tên Tiêu Kiến An đó, không biết mạnh hơn bao nhiêu lần. Nào cạn ly. Hắn đã nộp đơn xin giám định tâm thần. Hắn có thể sẽ phải vào bệnh viện tâm thần để điều trị thêm. Nhưng cậu cứ yên tâm, hắn ở đó cũng không ra được đâu. Hồ ly rất xảo quyệt. Hắn đi bước này chắc chắn có kế hoạch riêng của hắn. Vậy cậu định làm thế nào? Trần Hạnh, tớ còn phải làm phiền cậu giúp tớ một việc cuối cùng. Chuyện gì vậy? Không biết. Toang rồi. Dừng xe. Dừng xe lại. Tao bảo mày. Có biết lái xe không hả? Là cô. Tôi biết ngay mà. Anh sẽ không cam tâm bị nhốt vào bệnh viện tâm thần đâu. Tôi có làm gì sai đâu. Tại sao tôi phải ngồi tù? Chu Tĩnh, đừng tưởng tôi không biết. Tất cả đều là âm mưu của cô. Âm mưu? Nói về âm mưu, tôi cũng học từ Tiêu Kiến An anh đó. Nói gì hả? Hôm nay, giữa tôi và anh, nhất định phải có một người ra đi. Anh có biết hôm nay là ngày gì không? Tôi mặc kệ ngày gì. Cút ngay. Hôm nay là ngày giỗ của bố mẹ tôi. Kiếp trước. Kiến An, anh định đưa tôi đi đâu vậy? Chu Tĩnh, có phải cô quên rồi không? Hôm nay là ngày giỗ của bố mẹ cô. Tôi xin đưa cô đến đây chính là muốn cô chôn cùng họ. Kiến An, tại sao anh cứ không chịu buông tha cho tôi? Buông tha cho cô. Cô không ngủm, tôi cũng không thể ly hôn. Cô như vậy sẽ liên lụy đến tôi, cô hiểu không? Cô muốn liên lụy tôi cả đời sao? Nhưng tôi trở nên thế này đều là do một tay anh gây ra mà. Cô nhìn bộ dạng cô bây giờ đi. Người không ra người, quỷ không ra quỷ. Cô sống trên đời này còn có ích gì nữa? Chỉ cần tôi còn một hơi thở, tôi sẽ vạch trần anh. Tôi sẽ bảo các chú bác nhà họ Chu cùng vạch trần anh. Cô nghĩ những người đó sẽ tin lời ma quỷ của cô sao? Một tập đoàn lớn như vậy sẽ tin một kẻ thần kinh như cô sao? Tôi không bị thần kinh. Tất cả đều là do một tay anh gây ra đúng không? Tất cả đều là âm mưu của anh. Tiêu Kiến An, anh hãm hại tôi. Anh hãm hại tôi. Nhưng cô biết quá muộn rồi. Quá muộn rồi. Đừng hại tôi. Xin anh đừng hại tôi. Sao tôi có thể thua cô được chứ? Cô đúng là đồ đàn bà điên. Tôi không thể thua được. Tiêu Kiến An, tôi kể cho anh nghe một câu chuyện nhé. Tôi không nghe. Ngày xưa có một thiên kim tiểu thư. Cô ấy yêu một người đàn ông. Cô ấy bất chấp sự phản đối của bố mẹ, nhất quyết muốn gả cho hắn. Họ còn có một cô con gái. Vốn dĩ sống yên ổn,
Nhưng người đàn ông này lại âm mưu muốn hãm hại bố mẹ vợ. Đừng nói nữa. Hắn tạo ra một vụ tai nạn xe hơi, lại khiến con gái mắc bệnh bạch cầu. Cuối cùng còn ép buộc vợ uống thuốc thần kinh, biến thành người điên. Tôi bảo cô câm miệng lại. Hắn nhốt vợ vào bệnh viện tâm thần, chịu đủ mọi sự giày vò. Cuối cùng, vào ngày giỗ của bố mẹ vợ, hắn đẩy cô ấy xuống vách đá. Chu Tĩnh, tôi, cuối cùng, người đàn ông này đã có được tất cả mọi thứ của vợ, cùng nhân tình bên ngoài sống sung sướng. Chu Tĩnh, tôi xử cô. Không sao chứ, đừng sợ. Không sao rồi. Kết thúc rồi. Tất cả đã kết thúc rồi. Tại sao đêm hôm đó cậu lại biết Tiêu Kiến An sẽ phái người đi cướp xe? Tớ nghĩ câu hỏi này có lẽ cậu sẽ phải để trong lòng cả đời. Tớ hiểu cậu. Cậu sẽ không để vết nhơ này lưu lại trong ký ức đẹp đẽ nhất của chúng ta, đúng không? Không, cậu mãi mãi nằm trong khoảng ký ức đẹp đẽ nhất của tớ. Tớ đã không còn là tớ của ban đầu nữa rồi. Tớ có thể nói cho cậu biết, tớ bây giờ chỉ muốn báo thù. Nếu chỉ có thể nhốt Tiêu Kiến An 2-3 năm thì căn bản không thể báo được mối thù sâu như biển máu của bố mẹ tớ. Cho nên tớ đã lên kế hoạch cho tất cả những điều này. Vậy tức là mục đích của cậu là muốn Tiêu Kiến An ngủm. Luật sư Hạ, tìm một luật sư mà anh tin tưởng, tiếp cận Tiêu Kiến An, cho họ gặp mặt, hướng dẫn hắn giả bệnh trong tù. Vâng, cô Chu. Tôi biết anh vẫn luôn giúp Tiêu Kiến An làm việc. Bây giờ Tiêu Kiến An đã ngã ngựa, anh cũng không còn nơi nào để đi. Tôi ở đây có 1 triệu. Anh giúp tôi một việc. Số tiền này là của anh. Cô Chu nói đi. Cần tôi làm gì? Anh đi thăm tù, gợi ý cho Tiêu Kiến An anh có thể cướp ngục cứu hắn. Mẹ. Tiểu Ni. Ôi trời, cục cưng của mẹ. Bây giờ tớ chỉ muốn một mình sống với Tiểu Ni thật tốt. Tớ biết, nhưng mà cảm ơn cậu, Trần Hạnh. Cảm ơn cậu đã luôn chăm sóc Tiểu Ni, luôn giúp đỡ tớ. Cậu xứng đáng với một cô gái tốt hơn, chứ không phải là tớ. Mẹ ơi, con muốn về nhà. Đi thôi, chúng ta về nhà. Mẹ ơi, có thể đưa chú Trần đi cùng không? Đi thôi. Đương nhiên rồi. Đi nào Tiểu Ni, chúng ta về nhà.